Tin, xuống gặp tôi ở phòng thí nghiệm tầng 3 một chút. Giọng nói qua điện thoại văn phòng khiến Phinia cảm thấy không yên lòng khi nghe. Có việc cần giúp, vụ tai nạn máy bay. 5 phút sau, tiến sĩ Phinia xuất hiện trước phòng thí nghiệm chính của Viện Nghiên cứu Nhân học Sinh học. Cô bước vào gặp Bua, người đang mặc áo khoác phòng thí nghiệm trắng dài, đeo găng tay màu xanh và đứng chống hông trước màn hình TV 65 inch kết nối với kính hiển vi có độ phóng đại 20 lần và đèn chiếu sáng. Bua đang nhìn chằm chằm vào màn hình với đôi lông mày nhíu lại. Có chuyện gì vậy, Bua? Phinia dừng lại trước bàn thép không gỉ, trên đó có một phần xương sườn. Bua chỉ vào màn hình TV. Giúp tôi xem đây là vết gì? Phinia nhìn theo và thấy vết nứt trên xương sườn thứ 5 bên trái của nạn nhân trong vụ tai nạn máy bay. Vết này còn mới, Phinia đáp. Người này đã xác định danh tính chưa? Chưa, nhưng tôi phát hiện ra nên gọi cô xuống xem trước. Bua lắc đầu rồi trả lời. Có tìm thấy ở chỗ khác không? Hiện tại chưa. Bua trả lời. Cô nghĩ đây là vết gì? Tôi không chắc. Phinia nói. Nhìn từ mặt cắt, tôi nghĩ không phải là vũ khí sắc nhọn vì vết này rộng và tròn quá. Nếu là dao đâm xuyên qua, mặt cắt sẽ hẹp, có vết cắt hoặc hình tam giác. Nhưng vết này... Đạn súng, Bua nói chen vào. Có khả năng này không? Cũng có thể. Nếu xét đến sự xoay tròn của viên đạn khi va chạm với xương, nó có thể tạo ra vết thương với mặt cắt như thế này. Hoặc bất cứ thứ gì có mặt cắt tròn và đủ dài để đâm xuyên và gây tổn thương. Trong trường hợp đó, lực tác động phải đủ mạnh. Cô nghĩ xảy ra trước hay sau tai nạn? Phinia không trả lời ngay. Cô ấy chỉ di chuyển và tăng độ phóng đại của kính lên 40 lần để nhìn rõ vết nứt. Khó nói, nhưng tôi nghĩ vết này còn mới. Tin nhận xét. Dù xảy ra trước hay sau tai nạn thì cũng không lâu. Chưa thấy dấu hiệu liền lại. Dù vết tròn nhưng vẫn sắc. Tôi đã nói mà, vụ này không bình thường. Nạn nhân tai nạn máy bay lại bị vũ khí tấn công đến nứt xương sườn. Bua kêu lên. Càng điều tra càng thấy nhiều điều kỳ lạ. Cô nói rồi nhìn vào màn hình TV, sau đó cầm máy ảnh lên chụp lại để gửi cho cơ quan pháp y. Không bình thường từ khi có hộp sọ xuất hiện ở hiện trường. Phinia đồng ý, mà này việc xác định tuổi hộp sọ đến đâu rồi? Hôm qua tôi gọi hỏi, họ nói còn 2 lượt nữa. Khoảng tuần sau mới bắt đầu. Tiến sĩ nhân học thể chất trả lời. Ok. Người kia đáp. Còn ảnh X-quang hộp sọ mà cô nói sẽ có. Đã nhận được rồi nhưng tôi chưa mở email xem. Để tối nay mở rồi gửi cho nhé, Bua trả lời. Được rồi, đã xuống đây rồi, để tôi giúp, Finn nói. Cảm ơn nhé, tiến sĩ Finn luôn tốt bụng. Câu nói đó của Bua khiến Phinia nghiêng đầu và mỉm cười ngọt ngào. Tôi tốt với mọi người, nhưng với cô, chắc chắn phải có điều kiện. Thật là tàn nhẫn. Bua lập tức đổi giọng. Nếu muốn tôi tốt, tối nay đến phòng tôi. Câu nói đó khiến Bua nhìn quanh để xem có ai ở đó không. Cho tôi ngủ nhờ. Giọng nói năn nỉ khiến người nghe phải rung động. Nhé. Tôi không định nhượng bộ cô đâu, nhưng thương nhé. Finn trả lời rồi mỉm cười. Tiến sĩ Finn luôn tốt bụng. Bua, nếu cô nói câu này thêm lần nữa, tôi sẽ nhét L1, đốt sống thắt lưng thứ nhất, vào miệng cô. Phinia mắng và làm động tác định lấy mảnh xương, nhưng Bua nhanh tay hơn, lấy mảnh xương ra khỏi tầm với của cô. Đưa tôi danh sách nạn nhân. Đi lấy đi, nó ở trên bàn. Người nói gật đầu về phía bàn làm việc của cô trong phòng bên cạnh, ngăn cách bởi cửa sổ lớn. Phinia lườm rồi đi theo chỉ dẫn, sau đó quay lại. Cô tìm gì vậy? Bua hỏi tiếp. Không biết nữa. Hầu hết thông tin cho biết các nạn nhân đều làm kinh doanh riêng. Phinia nhíu mày suy nghĩ. Chắc họ thuê máy bay riêng để đi du lịch và bàn công việc. Đại loại vậy. Có ai cô quen tên không? Bua vẫn bận rộn chụp ảnh xương hỏi tiếp. Tôi làm sao mà quen được, không hay ở đây hay theo dõi tin tức. Người kia trả lời. Chỉ thắc mắc tại sao một trong số họ lại có hộp sọ xác ướp. Tôi nghĩ một số người này có suy nghĩ hoặc niềm tin kỳ lạ. Bua đồng ý, thực ra tôi cũng có giả thuyết,
nhưng không muốn suy diễn quá nhiều, sợ làm việc có thành kiến nên cứ theo bằng chứng có sẵn. Tôi cũng nghĩ như cô, Bua. Cô biết tôi nghĩ gì sao? Câu nói châm chọc khiến Phinia ngẩng lên nhìn, trong khi người kia vẫn chăm chú vào đống xương trước mặt. Những thứ kỳ lạ như thế này ở ai thì đã lạ rồi, nhưng lạ hơn là lại nằm trong xác máy bay rơi. Nhà nhân chủng học điều tra vụ này cũng lạ. Lần này Phinia treo lại. Cô bình thường lắm chắc. Bua đáp ngay. Này, Phin. Hửm. Cô nghĩ đây có liên quan đến lời nguyền xác ướp hay gì đó không? Có thể có lời nguyền trong cuốn sách chết chóc đó, Bua thì thầm. Sao phải thì thầm, nói nhỏ ma cũng nghe mà. Cô nghĩ đây có liên quan đến lời nguyền xác ướp không? Bua nói lại với giọng bình thường. Coi phim nhiều quá à? Tôi ít coi lắm, chủ yếu là ngủ. 2. Phinia thở dài một cách cố ý để chọc tức người kia, người đang cười. Tôi biết chuyện đó, vì ngủ cùng nhau mà. Chiều nay cô có dậy không? Tiết đầu tiên từ khi trở lại đúng không? Nghe câu trêu chọc, Bua liền đổi chủ đề ngay. Giáo sư mới trả lời đơn giản. Xương trục và xương chi của động vật có vú. Tôi mượn xương tinh tinh nhé. Bua, trưởng phòng thí nghiệm, gật đầu. Mượn rồi mới nói làm gì? Phinia lườm. Lấy đi, tiến sĩ Phin. Cứ tự nhiên. Tôi có thể vào nghe không? Muốn ôn lại kiến thức? Tôi ôn cho cô một kèm một cũng được, Bua. Phần nào cũng được. Không muốn ôn lại nữa. Bua vội từ chối. Nếu rảnh quá, để tôi tìm việc cho làm. Phinia nhìn người kia đang cầm xương quay tay, Radius, lên đo kích thước rồi bắt đầu chụp ảnh. Rốt cuộc cô nghĩ có liên quan đến lời nguyền không? Bua quay lại câu hỏi cũ với sự tò mò. Tôi từng nghe một số nhà khảo cổ mở quan tài của Pharaoh có lời nguyền không được quấy rầy giấc ngủ vĩnh hằng. Khi về, họ lần lượt chết mà không rõ nguyên nhân. Chúng ta còn chưa biết hộp sọ đó là của ai hay từ đâu. Phó giám đốc Trễ nhận xét. Thẳng thắn mà nói, nếu xét từ hộp sọ, nó không giống người ở đó. Nếu giả định là của người Ai Cập cổ đại, nhưng người Ai Cập cổ đại có sự đa dạng lớn về chủng tộc, cả phía Bắc và Nam. Hầu hết là hỗn hợp giữa châu Phi, châu Âu và một phần Trung Đông. Nhưng hộp sọ xác ướp chúng ta tìm thấy có khuôn mặt tròn, góc hàm dưới hẹp hơn và xương mày không rõ như họ. Trán cũng hẹp hơn. Tôi nghiêng về chủng Mongoloid. Mongoloid? Bua hỏi lại. Người nghe chỉ gật đầu và trả lời ngắn gọn. Người Ai Cập cổ đại, Ancient Egypt. Không thể phân chia các nhóm dân tộc theo cách hiện đại này, Phinia giải thích thêm. Vì có sự pha trộn của nhiều chủng tộc. Một số khu vực có người da trắng, một số khu vực có người da màu, một số khu vực có người da nâu và là con lai. Vì vậy, cấu trúc hình thái rất đa dạng, không thể nhìn thấy hoặc phân chia rõ ràng như cách chúng ta phân loại ngày nay. Lúc đầu, tôi cũng nghi ngờ, Buseya nói. Nhưng tôi đồng ý về vấn đề người Mông Cổ, Bua nói. Lần đầu tiên tôi nhìn thấy tại hiện trường, nhìn từ góc độ của hàm trên và dưới, gò má, đặc điểm của răng, cả tình trạng và kích thước giống như khi tôi giúp họ khai quật trong nghĩa địa. Nhưng khi có cuộn giấy papyrus, tôi nghĩ rằng có thể nó đã được mua bán hoặc đấu giá vì tôi đã nghe nói rằng việc mua bán xác ướp là điều bình thường. Đúng vậy, ngày nay vẫn còn mua bán nhưng ít hơn và phải bán lén lút vì vi phạm pháp luật, Phinia cung cấp thông tin. Vì vậy, đồ vật trở nên hiếm hơn, các lăng mộ mới khai quật cũng bị cướp bóc thường xuyên vì lý do này. Tôi cũng nghe tin tức khoảng 5-6 tháng trước rằng có một lăng mộ bị cướp bóc. Nhưng này, Phinia, Bua nói như thể nhớ ra điều gì đó. Nếu hộp sọ đó không phải là xác ướp từ Ai Cập mà là từ khu vực này thì sao? Cũng có khả năng, nhưng đừng quên rằng cô đã nói rằng nó được làm ra, Phin nhận xét. Vậy nếu nó được làm ra ở khu vực này thì sao? Bua hỏi lại. Không thể kết luận như vậy nếu chúng ta chưa biết chính xác tuổi của nó hoặc tìm thấy bằng chứng xác định đặc điểm khuôn mặt, Phin nhận xét. Để tôi gọi điện thúc giục kết quả kiểm tra, Bua nói một cách nhiệt tình. À, tôi định hỏi, Phinia nói như thể nhớ ra điều gì đó. Phan sẽ về khi nào? Có thể muốn có ý kiến về vấn đề này. Sau đó, cô hỏi về một người bạn cùng lớp tiến sĩ khác,
người đang nghiên cứu về nhân chủng học sinh học ở Hà Lan. Phan là bạn thân của Bua nhưng cũng khá quen thuộc với Phinia. Có lẽ không quá 1 hoặc 2 tuần nữa đâu. Thấy bảo đang đặt vé máy bay. Khi nào cô ấy tốt nghiệp? Nói bâng quơ là năm sau, đợi xuất bản thêm một công trình nữa rồi sẽ xin bảo vệ luận án. Tốt rồi, sẽ có người giúp đỡ. Ôi, cô ấy vẫn chưa chắc chắn liệu có muốn theo con đường này hay không. Học 5 năm rồi mà nói không chắc chắn, nghĩ chậm quá không? Finn nói. Tuổi này rồi còn muốn đi theo hướng khác nữa. Nếu tâm trí không ở đó, dù sao cũng không có hạnh phúc. Cô nói đúng, Finn nói gật đầu mà không ngẩng lên khỏi tài liệu. Tại sao thông tin về người chết không có gì cả? Công ty nào sẽ nói chứ? Ngay cả khi lấy lời khai cũng không muốn cung cấp, sợ mất uy tín công ty. Bua nữ nghiên cứu viên đang cúi đầu trước giường khám nghiệm nói một cách hiểu biết. Có thể hiểu theo cách khác là thuê máy để làm điều gì đó không tốt nên không nói gì. Phinia đưa ra ý kiến. Để tôi gọi điện báo cảnh sát và gửi hình ảnh vết nứt cho họ. Có thể họ muốn có thêm thông tin, Bua đề xuất. Cô chịu trách nhiệm đi, Finn nói như ra lệnh. Tất nhiên rồi, Bua quay lại ngay lập tức. Dr. Phinia chỉ đến để làm đẹp mặt rồi về. Tôi biết mà. Tôi đứng yên cũng đẹp, câu nói đó khiến người nghe nhăn mặt. Hay cô muốn tranh luận? Không tranh luận đâu, Bua kéo dài giọng một cách trêu chọc. Cô nên biết rõ hơn ai hết, Bua hỏi xong cô ấy nháy mắt với Bua. Không phải sao? Nếu đẹp quá mà không có gì để làm, Bua nói giả vờ thở dài khi thấy Phinia ngẩng đầu lên tự hào về bản thân. Thì làm ơn giúp đỡ công việc.